Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 3D hay. Ở cuối tập trước, ma chủ dị ma tộc đã sống lại được nhờ khí tức oan hồn, gã càng trở nên đáng sợ hơn và tiếp tục tấn công bọn người Tần Trần. Lúc này Mèo Mun nói phần quan trọng nhất là khí tức oan hồn tụ tập trong não của gã, chỉ có tiêu diệt nó thì mới có thể kết thúc trận CHIE. Ngay lập tức Tần Trần thi triển chấn ma đỉnh, giáng một cú mạnh xuống phía đầu của ma chủ khiến hắn nổi giận ném một cú tát mạnh vào người Mèo Mun, nhưng nó đã nhanh chóng trốn vào hư không. Chính vì vậy đã làm cho ma chủ bị cánh tay mình đập vào trúng người khiến hắn lảo đảo. Nhân cơ hội này, Tần Trần tiếp tục huy động chấn ma đỉnh xoay tròn vọt tới đâm thẳng vào đầu yêu ma kia. Nhưng gã cũng phản ứng rất nhanh, phút chốc đã chặn lại được cú đánh đó, gã lại phóng ra một cỗ sóng xung kích, suýt nữa đã khiến Tần Trần bị thương. Tần Trần cố gắng định hình lại rồi nói, cứ tiếp tục như vậy không được, và sau đó hắn thi triển Thanh Liên Yêu Hỏa. Lời nói vừa dứt, một ngọn lửa màu xanh từ phía Tần Trần phóng ra tràn ngập người yêu ma kia. Cùng lúc đó là phệ khí nghĩ cùng hỏa luyện trùng được biến hóa xâm nhập vào cơ thể của gã. Lúc này, yêu ma kia lại hét lên một tiếng, đám sâu kiến này thật khiến ta tức giận. Tranh thủ lúc gã còn kinh sợ, Tần Trần tiến tới cùng ngư kiếm thuật quyền lực đâm thẳng về phía mắt của yêu ma. Đồng thời, Mèo Mun cũng xuất hiện ở trên đầu gã, hung hăng vồ xuống tác động bằng một cỗ linh hồn mạnh mẽ, đáng ghét, bản hoàng ở đây. Tại thời khắc này, bọn họ vẫn đánh qua lại kèm theo giọng nói giống lên của yêu ma, là ngươi, lần trước là ngươi đã quấy rầy khí tức oan hồn bản tọa ngủ say, lần này cũng là ngươi. Bỗng nhiên có một luồng khí lạnh phát ra từ thanh kiếm rỉ sét của Tần Trần, trong nháy mắt nó đã hấp thu phần lớn năng lượng của khí tức và khiến gã nổ tung. Phần lớn những khí tức đó đều tiêu tán dần, chỉ còn duy nhất một cỗ sức mạnh cuối tản ra và làm dịu mát hơn. Nó khiến Tần Trần cảm thấy kinh hãi và nói, đây là hồn lực thuần túy. Cũng chính lực lượng này đã khiến linh lực Tần Trần tăng lên gấp mấy lần, hắn vô cùng ngỡ ngàng, sức mạnh của linh hồn ta thực sự đã đạt đến phá hư cảnh. Bỗng nhiên có một bóng đen gầm lên, toàn bộ không gian rung chuyển, tiểu tử này, mau thả ta ra, lập tức khiến Tần Trần phun ra một ngụm máu tươi, đầu óc vẫn còn choáng váng. Lúc này, Mèo Mun xuất hiện và nói, thiếu liên nang, có chuyện gì vậy? Tần Trần đáp lại rằng, ta không sao, vừa rồi những khí tức kia rốt cuộc là cái gì? Suy nghĩ một lúc rồi Mèo Mun thở ra một giọng hoài niệm, đó là linh hồn của những cường giả thời viễn cổ vẫn lạc tại cõi này, nó không bao giờ tiêu tan, cuối cùng trở thành những linh hồn oan trái. Nghe vậy, Tần Trần ngạc nhiên kèm nói, cái gì, là những tiền bối viễn cổ đã bỏ mạng ở đây sao? Mèo Mun liền cười nhẹ, đừng lo lắng, những võ giả này tiến vào thiên ma bí cảnh, có thể sẽ được một cơ hội lớn. Nếu có người nào thích bọn họ thì sẽ đem di sản thừa kế trao cho. Tuy nhiên, nỗi ám ảnh của bọn họ sẽ khó có thể buông bỏ. Đó sẽ là một sự thay đổi hoàn toàn cho các chiến binh ở đây. Đúng như dự đoán của Mèo Mun, những oan hồn này ngay lập tức đi đến chỗ của các thiên tài và võ vương ở thiên ma bí cảnh để tìm kiếm các võ giả phù hợp với mình. Trong số đó, có một âm thanh vang lên hướng về phía Vương Khải Minh đang tu luyện, ha ha, kẻ này sẽ là hữu duyên của ta. Đến đây là hết tập 370 Võ Thần Chúa Tể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.